triệt phá đường dây đánh bạc lớn ở Bắc Giang. Trong một ngày, nhóm người trong đường dây đánh bạc ở Bắc Giang có hành vi đánh bạc với tổng số tiền lên tới 660 triệu đồng. Ngày 29 tháng 11, nguồn tin từ Công an tỉnh Bắc Giang, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh này vừa triệt phá đường dây đánh bạc lớn dưới hình thức mua bán số lô, số đề tại thị xã Việt Yên. Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang phát hiện đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô, số đề tại địa bàn thị xã Việt Yên với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, lượng tiền đánh bạc lớn, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Ngày 18 tháng 11, Công an đã thi hành các lệnh khám xét khẩn cấp, giữ người trong trường hợp khẩn cấp và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp về hành vi đánh bạc đối với Đỗ Tuấn Cầu, 51 tuổi và Nguyễn Văn Vĩ, 53 tuổi, cùng ở phường Nánh, thị xã Việt Yên. 3 người khác được vận động đầu thú gồm Đỗ Thị Thao, 51 tuổi, vợ của Vĩ, Nguyễn Văn Huân, 41 tuổi, Thần Văn Truyền, 29 tuổi, Nguyễn Đình Ngự, 40 tuổi và Đỗ Văn Chuyên, 32 tuổi, tất cả đều trú tại phường Nánh, thị xã Việt Yên. Quá trình khám xét nơi ở của những người trên, Công an thu giữ hơn 560 triệu đồng, 5 tờ cáp đề, 5 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan. Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 27 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can trên về tội đánh bạc. Điều tra ban đầu xác định Đỗ Tuấn Cầu là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc, việc mua bán số lô, số đề được thực hiện qua mạng xã hội và thanh toán tiền thắng thua qua ứng dụng chuyển khoản ngân hàng trên điện thoại di động. Riêng trong ngày 18 tháng 11, nhóm này đã có hành vi đánh bạc với tổng số tiền lên tới 660 triệu đồng.